Chè bí đỏ ngậy thơm là món ăn vặt cực hấp dẫn trong những ngày hè oi bức. Nguyên liệu làm chè bí đỏ. Bí đỏ 500g bột gạo nếp, 300g lạc rang dừa nạo nước cốt dừa, 200ml đường thốt nốt, đường vàng, đường trắng, đều được, tùy vào sở thích. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một mẫu gừng nhỏ cách làm chè bí đỏ. Bí đỏ gọt vỏ, cắt nhỏ, luộc hoặc hấp chín, để nguội hoặc sờ còn ấm ấm là được, đem tán nhuyễn, thêm vào 2 thìa canh ăn phở đường. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cho từ bột nếp vào nhau cùng bí đỏ đến khi thành một khối dẻo mịn, vò viên là được. Quá trình nhồi bột, nếu khô thì cho thêm nước, nhão thì thêm bột nếp, cứ từ từ mà làm đến khi vo tròn thành viên không dính tay là được. Nếu thích cho thêm nhân đậu xanh thì vo nhân đậu xanh vào giữa viên bột rồi vo tròn lại. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đun sôi nồi nước, thả các viên bí đỏ vào luộc đến khi viên bột nổi lên trên mặt nước, vớt ra cho vào bát nước lạnh. Nấu nước đường gừng. Cho 800ml nước trắng vào nồi, thêm 350g đường thốt nốt hoặc đường vàng, đường mật, đường trắng đều được. Đun sôi, đập dập một nhánh gừng thả vào nồi nước đường gừng, hớt bọt, tan đường tỏa ra mùi đường gừng, hạ nhỏ lửa ở mức thấp, độ ngọt nhạt có thể tự điều chỉnh được. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vớt các viên bí đỏ thả vào nồi nước đường gừng, đun thêm khoảng 10 phút, lửa nhỏ thì tắt bếp. Cách nấu nước cốt dừa. Đổ 200ml nước cốt dừa đóng hộp vào nồi nhỏ, thêm vào 2 thìa canh ăn phở đường, 50ml nước trắng, 1 thìa canh ăn phở bột năng, 1 xíu muối, bằng đầu đũa không lại mặn. Hòa tan bắt lên bếp, đun nhỏ lửa sôi nhẹ lan tăn thì tắt bếp, múc ra để nguội, thu được phần nước cốt dừa sền sệt và béo ngậy. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi ăn, múc vài viên bí đỏ ra bát, rang nước đường gừng, rưới vài thìa nước cốt dừa lên trên, rắc lạc rang và dừa nạo, ăn nóng hay lạnh đều được. Nhà có thêm hạt chia, bột bán thì cho thêm vào ăn thêm vị cũng rất ngon. Tô Hưng Giang, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel.